tin đồn không tên và cảm giác phẫn nộ trên mạng. Xin chào bạn. Chào mừng bạn quay trở lại với Hồ sơ bi kịch. Những ngày gần đây, trên mạng xã hội bất ngờ lan truyền một tin đồn khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng. Tin đồn cho rằng Tống Y Nhân đang gặp rắc rối nghiêm trọng. Thậm chí, có những thông tin khẳng định cô đã mất tích hoặc liên quan đến một tai nạn chưa được làm rõ. Chỉ trong thời gian ngắn, những cụm từ như Tống Y Nhân gặp tai nạn hay Tống Y Nhân đã qua đời xuất hiện dày đặc trên nhiều nền tảng. Sự lan truyền nhanh đến mức tạo ra một làn sóng phẫn nộ, hoang mang và tranh cãi dữ dội. Điều đáng nói là cảm xúc của dư luận đi trước sự thật. Người ta chia sẻ, bình luận, suy đoán, trong khi gần như không ai dừng lại để đặt một câu hỏi cơ bản. Rằng những thông tin đó đến từ đâu? Và liệu chúng có thật sự tồn tại hay không? Tuy nhiên, điều khiến nhiều người đặt câu hỏi không chỉ là bản thân tin đồn, mà là lý do vì sao cái tên Tống Y Nhân lại bị cuốn vào một vòng xoáy như vậy. Và tại sao những tin đồn kiểu này lại xuất hiện dày đặc sau một bi kịch khác, từng gây chấn động dư luận. Một bi kịch gắn liền với cái tên Vu Mông Lung. Kiểm chứng tối thiểu và sự vắng mặt của bằng chứng. Trên mạng, nhiều bài đăng khẳng định rằng Tống Y Nhân đã gặp tai nạn, thậm chí đã qua đời. Nhưng khi đối chiếu với tất cả các thông tin công khai, không có bất kỳ nguồn chính thức hoặc đáng tin cậy nào xác nhận chuyện đó. Không có một thông báo từ phía cảnh sát. Không có bất kỳ báo cáo y tế nào được ghi nhận. Không có tuyên bố tử vong từ công ty quản lý hoặc từ gia đình. Và quan trọng nhất, các phương tiện truyền thông chính thống cũng không đăng tải bất kỳ bài báo nào liên quan. Từ cuộc điều tra toàn diện dựa trên các thông tin công khai, kết luận rất rõ ràng. Thông tin Tống Y Nhân đã chết chỉ là sự đồn thổi trên mạng. Và ở đây có một cảnh báo quan trọng. Việc chia sẻ thông tin về cái chết khi chưa được xác minh có thể gây tổn hại nghiêm trọng đến danh tiếng và tâm lý của người liên quan. Đồng thời, nó còn có thể dẫn đến rủi ro pháp lý. Nếu ai đó cố tình lan truyền thông tin sai sự thật, hành vi đó có thể cấu thành tội phỉ báng hoặc phát tán thông tin sai lệch. Nhưng câu hỏi khiến tôi không thể dừng lại ở đây là: nếu tin đồn này sai, vì sao nó vẫn bùng lên mạnh đến vậy? Và vì sao cái tên Tống Y Nhân lại trở thành mục tiêu trong một thời điểm nhạy cảm như thế? Trong trường hợp của Tống Y Nhân, việc truy ngược nguồn gốc tin đồn cho thấy một điểm rất rõ. Phần lớn các nội dung đều không xuất phát từ báo chí, không đến từ cơ quan chức năng, không đến từ những kênh có trách nhiệm pháp lý với thông tin họ công bố. Chúng bắt đầu từ các diễn đàn ẩn danh, từ những tài khoản tự xưng là người trong cuộc, từ các bài viết không có chữ ký, không có hồ sơ người đăng, và đặc biệt từ các lời tiên tri của nhà ngoại cảm được chia sẻ lại dưới dạng cắt ghép. Những thông điệp này thường được viết bằng giọng điệu rất quen thuộc, mập mờ nhưng đầy ám chỉ. Không nói thẳng, nhưng luôn để người đọc tự liên tưởng đến kết cục tồi tệ nhất. Để hiểu vì sao tin đồn quanh Tống Y Nhân lại bùng lên dữ dội như vậy, cần đặt nó vào đúng bối cảnh thời điểm. Đó là giai đoạn dư luận vẫn chưa nguôi sau sự sụp đổ bi thảm của Vu Mông Lung. Sau bi kịch đó, mạng xã hội bắt đầu xuất hiện một loạt câu hỏi. Không phải câu hỏi dành cho hệ thống, mà là câu hỏi nhắm thẳng vào những cái tên từng xuất hiện quanh Vu Mông Lung. Trong số đó, Tống Y Nhân bị nhắc đến nhiều lần. Dư luận đặt nghi vấn liệu cô có phải là một trong những người đã mời Vu Mông Lung đến dự tiệc hay không. Trước làn sóng đó, Tống Y Nhân không công khai làm rõ tình hình, không lên tiếng phản bác, không giải thích chi tiết. Sự im lặng này lập tức bị diễn giải theo nhiều hướng. Có người cho rằng đó là dấu hiệu của việc né tránh. Có người coi đó là bằng chứng gián tiếp của điều gì đó khuất tất. Cho đến hiện tại, không có hồ sơ nào cho thấy cô bị liệt kê vào bất kỳ danh sách nghi phạm nào. Nhưng sự khác biệt nằm ở chỗ, với Tống Y Nhân, sự im lặng bị hiểu sai. Còn với Vu Mông Lung, sự im lặng lại là dấu hiệu của một quá trình bào mòn kéo dài. Để hiểu điều đó, cần quay lại nhìn vào những gì Vu Mông Lung từng để lại. Không phải bằng những lời kêu cứu ồn ào, mà bằng những dòng chữ rời rạc, lặng lẽ, trải dài suốt nhiều năm. Dòng thời gian tâm lý của Vu Mông Lung. Để hiểu vì sao sự im lặng của Vu Mông Lung không giống với bất kỳ sự im lặng nào khác, cần nhìn lại toàn bộ những gì anh đã để lại. Không phải bằng lời buộc tội, không phải bằng những phát ngôn gây sốc, mà bằng một dòng thời gian được ghép từ chính những câu chữ của anh. Đêm cuối cùng của năm 2019, khi một người bạn của anh là Vương Vĩ leo lên cạnh cửa sổ trong trạng thái tuyệt vọng, chính Vu Mông Lung đã gửi một thông điệp kịp thời. Anh viết rằng, đừng nghĩ xấu, khi bạn thức dậy và nhìn thấy mặt trời, bạn cảm thấy không có gì phải lo lắng. Anh cũng chia sẻ rằng bản thân mình cũng từng có những đêm u ám, nhưng vẫn luôn tin rằng ngày mai sẽ khác. Vu Mông Lung đã cứu người khác bằng sự dịu dàng đó. Nhưng đến mùa thu năm 2025,
Anh lại không thể chờ được mặt trời tiếp theo cho chính mình. Sau khi bi kịch xảy ra, những người từng được anh sưởi ấm chỉ có thể ngồi trước màn hình, lặp đi lặp lại trong các đoạn ghi âm trò chuyện 2 câu nói: "Chúc mừng năm mới. Cảm ơn vì đã cứu tôi." Trên mạng xã hội Trung Quốc, phản ứng bùng lên dữ dội. Nhiều cư dân mạng công khai yêu cầu lật lại vụ việc của Vu Mông Lung. Tên anh xuất hiện dày đặc trong phần bình luận, ngay cả dưới những nội dung tuyên truyền pháp luật và các bài đăng khoe thành tích của hệ thống tư pháp. Tất cả những gì còn lại là một dòng thời gian được xây dựng dựa trên chính lời nói của anh. Ngày 6 tháng 1 năm 2018, câu lạc bộ người hâm mộ của Vu Mông Lung bị giải tán sau 5 năm hoạt động. Không lời giải thích, không một lời kết thúc. Ngày 21 tháng 3 năm 2018, anh viết: "Quá khứ không thể viết lại, nhưng nó đã khiến tôi mạnh mẽ hơn." Một câu nói chín chắn từ một người mới ngoài 20 tuổi. Cùng thời gian đó, cư dân mạng bắt đầu nghi ngờ rằng anh đã bị đối xử không công bằng kể từ hợp đồng ký năm 2013. Dù trong cùng năm, anh đảm nhận vai chính trong các tác phẩm Cửu Hoàng Tử và Bạch Chân Thượng Thần, những bộ phim cổ trang vốn được coi là bệ phóng sự nghiệp. Thế nhưng, sự đột phá vẫn không đến. Sau đó, Vu Mông Lung bỏ theo dõi Thiên Ngu Media. Rồi là sự im lặng kéo dài. Ngày 11 tháng 11 năm 2018, anh viết một câu ngắn nhưng nặng nề: "Sao lúc nào cũng là tôi bị tổn thương?" Ngày 26 tháng 3 năm 2021, tại tuần lễ thời trang Figaro, một sự cố xảy ra. Đèn trên sân khấu đột ngột tắt mà không có bất kỳ tín hiệu báo trước nào. Biểu cảm của Vu Mông Lung lúc đó thể hiện rõ sự sốc và thất vọng. Ngay trong ngày hôm đó, anh viết: "Vận rủi này thật không thể tả, ngay cả khi đang bước trên thảm đỏ, đèn cũng có thể tắt." Ngày 28 tháng 6 năm 2022, anh để lại câu nói được coi là đau lòng nhất: "Chúng ta làm việc vất vả như vậy, chỉ để trở thành những người bình thường." Vu Mông Lung ký hợp đồng 8 năm với Thiên Ngu Media, kết thúc vào năm 2021. Từ năm 2022 trở đi, xuất hiện tin đồn rằng anh sẽ gia nhập Senlin Pictures. Theo nhiều cư dân mạng, áp lực tích tụ qua nhiều năm đã đẩy nhanh sự suy sụp của anh. Bài đăng cuối cùng khép lại bằng một câu lạnh lùng: "Cách mọi việc được xử lý sau đó là hiện thực tàn nhẫn và vô lý nhất." Những câu chữ này không mang tính bộc phát. Chúng xuất hiện rải rác, kéo dài và nhất quán. Chúng cho thấy một quá trình bào mòn tinh thần, chứ không phải một khoảnh khắc nhất thời. Nếu bạn đang nghe đến đây, hãy để lại bình luận cho tôi biết cảm nhận của bạn. Theo bạn, những dòng chữ này có phải chỉ là than thở cá nhân, hay là những tín hiệu cầu cứu đã bị bỏ qua? Câu hỏi cuối cùng và vòng lặp không ai muốn chạm tới. Khi đặt toàn bộ các mảnh ghép cạnh nhau, bức tranh hiện ra không còn là một tin đồn đơn lẻ. Tin đồn về Tống Y Nhân, xét trên mọi khía cạnh kiểm chứng, là không đúng sự thật. Không tai nạn được xác nhận. Không cái chết được công bố. Không bất kỳ bằng chứng nào đủ điều kiện pháp lý hay báo chí. Câu hỏi cuối cùng vẫn còn đó. Liệu đây chỉ là vận rủi cá nhân của những nghệ sĩ không may mắn? Hay là một vòng luẩn quẩn, nơi con người bị bào mòn dần dần mà không ai muốn ngăn chặn? Nếu bạn nghe đến đây và cảm thấy hồ sơ này vẫn còn nhiều điều chưa thể khép lại, hãy để lại bình luận cho tôi biết góc nhìn của bạn. Và nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng hồ sơ bi kịch trong những hồ sơ tiếp theo, hãy đăng ký kênh để chúng ta không bỏ lỡ bất kỳ chi tiết nào.